Tập Cận Bình tăng quyền kiểm soát quân sự giữa căng thẳng với Mỹ Đài Loan. Trung Quốc sắp biên chế ồ ạt loại tàu khu trục mạnh số 2 thế giới. Đối đầu tên lửa siêu thanh Trung Quốc, Mỹ phát triển hệ thống laser mạnh nhất thế giới. Phát hiện loại gen làm tăng gấp đôi nguy cơ tử vong do Covid-19. Đợt dịch lan rộng nhất ở Trung Quốc sau khủng hoảng Vũ Hán đã lây đến 20 tỉnh. Đức tiêm liều vaccine tăng cường khi sóng dịch dồn dập trở lại. Bắc Kinh ô nhiễm nghiêm trọng trước thềm Olympics mùa đông, tình hình sẽ tệ hơn. Khám phá bí ẩn kỳ này, nơi đại dương bông hóa sa mạc khô cằn, cất giữ bộ xương của loài quái vật cá mập cổ đại. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Trung Quốc vừa trao nhiều quyền kiểm soát hơn cho chính quyền trung ương dưới thời Chủ tịch Tập Cận Bình để có thể huy động lực lượng phòng thủ quốc gia khi cần thiết mà không cần trải qua các thủ tục pháp lý phức tạp. Theo Nikkei Asia, một ví dụ về sự thay đổi là ông Tập có thể nhanh chóng điều chỉnh luật động viên quốc phòng và mở rộng lứa tuổi tham gia vào quân ngũ, chuẩn bị cho chiến tranh. Trước đây, mỗi lần cần sửa đổi luật, Trung Quốc phải trải qua 2 đến 3 vòng thảo luận ở Ủy ban Thường vụ Quốc hội, mỗi vòng họp dài từ 1 đến 2 tháng. Động thái của Trung Quốc diễn ra giữa lúc căng thẳng sục sôi ở eo biển Đài Loan. Có thể Bắc Kinh đang tăng cường chuẩn bị cho kế hoạch sáp nhập hòn đảo bằng vũ lực. Ngoài ra, ông Tập được cho là quan tâm đến hành động quyết liệt hơn của Mỹ đối với Đài Loan và Biển Đông. Washington ngày càng thắt chặt hợp tác với Đài Bắc, làm việc với Liên minh châu Âu và Nhật Bản để kiềm hãm sức ảnh hưởng của Bắc Kinh. Mặc dù Tổng thống Joe Biden và Chủ tịch Tập đồng ý tiếp tục đối thoại, Trung Quốc đang ra sức củng cố các kế hoạch quân sự dự phòng của mình. Trung Quốc cũng tăng cường tuyển dụng binh sĩ. Ông Tập, người đứng đầu Quân ủy Trung ương, vào tháng 10 đã đồng ý mở rộng quyền lợi chăm sóc sức khỏe cho người thân của binh sĩ, bao gồm bố mẹ hoặc vợ chồng của họ. Quân đội Trung Quốc gần 2 triệu người, chủ yếu phụ thuộc vào lực lượng tự nguyện, bao gồm nhiều binh sĩ không đủ tiêu chuẩn. Trung Quốc đang gắt gao hơn để đảm bảo đủ sĩ số binh lính, tuy nhiên gặp khó khăn chồng chất vì các gia đình sinh đẻ ít hơn, trong khi nam nữ thanh niên muốn chọn con đường cầm bút thay vì cầm vũ khí. Bạn không thể dùng smartphone suốt nhiều tháng khi đang ở giữa biển, trích lời một cựu sĩ quan Hải quân Trung Quốc cho hay. Vì vậy, nhiều người trẻ không muốn gia nhập quân ngũ, họ không thể hẹn hò và kết hôn khi phục vụ trong quân đội. Trước tình hình đó, Bắc Kinh từ tháng 10 đang siết chặt hơn việc tuyên truyền lòng yêu nước, lòng trung thành với quốc gia thông qua các kênh truyền hình. Một số nhà đài ở Thượng Hải, Giang Tô, Hà Nam, Chiết Giang bị yêu cầu hạn chế phát sóng nội dung giải trí, chuyển sang nội dung khích lệ chủ nghĩa ái quốc và nói về tư tưởng Chủ tịch Tập Cận Bình. Chiến hạm Thai 055 thứ 4 của Trung Quốc dự kiến được đưa vào biên chế trong tháng tới. Nhiều chiếc khác thuộc loại này cũng được triển khai trong vòng 2 năm. Thai 055 là tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường tàng hình, có kích thước lớn và tiên tiến nhất của Hải quân Trung Quốc. Sự hiện diện của chúng càng chứng tỏ Trung Quốc đã mở rộng hạm đội vô địch thiên hạ về số lượng và tăng cường sức mạnh chiến đấu ở các vùng biển xa. Báo South China Morning Post dẫn nguồn tin thân cận với quân đội Trung Quốc POA cho biết, Hải quân sẽ chính thức tiếp nhận chiếc Jianan, tàu Thai 055 thứ 4 vào tháng 12. Chiếc thứ 5 có tên là Asan sẽ được biên chế vào nửa đầu năm 2022. 3 chiếc khác đang được sản xuất. Trung Quốc muốn triển khai tất cả chúng trong vòng 2 năm tới. Tuy nhiên, kế hoạch có thể bị chững lại nếu dịch Covid-19 diễn biến phức tạp. Với lượng choán nước hơn 12.000 tấn, Thai 055 là tàu khu trục uy lực thứ nhì thế giới sau DDG-1009 của Hải quân Mỹ, tức tàu tàng hình lớp Jungwon. Jungwon lớn hơn, có lượng choán nước tới hơn 15.000 tấn và thiết kế ẩn thân giúp nó rất phù hợp để tấn công đổ bộ. Tuy nhiên, Thai 055 của Trung Quốc sẽ được trang bị hiện đại hơn và là tàu chiến đa nhiệm. Nó dài hơn 180 m, rộng 20 m, sở hữu các loại vũ khí chống ngầm, chống hạm, chống tên lửa và phòng không. Chuyên gia hàng hải từ Bắc Kinh, ông Li Jie cho biết, Thai 055 hồi tháng trước đã tham gia vào cuộc tập trận chung trên biển giữa Trung Quốc với Nga, cho thấy chiến hạm này có thể đa nhiệm hơn tàu khu trục lớp Jungwon của Mỹ. Chiến hạm Trung Quốc có thể là cận vệ cho tàu sân bay và tàu sân bay trực thăng như Thai 075 và sau đó là Thai 076, nhưng tàu khu trục Trung Quốc cũng có thể chiến đấu độc lập hoặc dẫn đầu một hạm đội nhỏ ở vùng biển mở, ông Li nói. Mỹ vừa giao cho 2 nhà thầu quốc phòng General Atomics và Boeing hợp tác phát triển vũ khí laser mạnh nhất thế giới.
Hợp đồng được thông qua bởi Văn phòng Năng lực tấn công nhanh và công nghệ quan trọng lục quân Mỹ RCCTO với mục tiêu là phát triển được hệ thống vũ khí laser năng lượng cao, khuếch đại phân tán với công suất lên đến 300 kW, giúp quân đội Mỹ có thể đánh chặn tên lửa mà không cần phóng đạn. Scott Forney, Chủ tịch General Atomics cho biết, nguyên mẫu hệ thống vũ khí laser nhỏ gọn, công suất cao mà chúng tôi phát triển theo hợp đồng này sẽ tạo ra đòn tấn công chết chóc hơn nhiều so với bất kỳ hệ thống nào đã được triển khai tính đến nay. Năm 2014, Hải quân Mỹ triển khai hệ thống laser 30 kW và năm ngoái thử nghiệm hệ thống 150 kW. Nếu được phát triển thành công, hệ thống 300 kW sẽ là bước tiến lớn về công nghệ và được cho là cần thiết để bắt kịp với các hệ thống tên lửa siêu thanh đang phát triển nhanh chóng của Trung Quốc. Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ John Hyten nói, Trung Quốc đã thực hiện hàng trăm vụ thử tên lửa siêu thanh. Các nhà khoa học cho rằng những tên lửa siêu thanh của Trung Quốc bất chấp quy luật vật lý và có khả năng né tránh các hệ thống phòng thủ tên lửa của Mỹ. Sự phát triển của tia laser 300 kW có tác dụng phòng thủ trước những mối đe dọa như vậy. Khoa học vừa xác định một loại gen gọi là LZTF-L1 có thể làm tăng gấp đôi nguy cơ tử vong do suy hô hấp khi mắc COVID-19. Phát hiện này có thể giải thích vì sao một số nhóm sắc tộc là dễ tổn thương hơn trước virus SARS-CoV-2. Cụ thể, các nhà nghiên cứu từ Đại học Oxford ở Anh phát hiện một phiên bản gen có xu hướng ngăn cản các tế bào trong đường thở và phổi phản ứng phù hợp với virus. Khoảng 60% người gốc Nam Á mang phiên bản gen như vậy. Tỷ lệ này ở người gốc châu Âu là 15% theo nghiên cứu công bố vào ngày 4 tháng 11. Phát hiện này giúp giải thích vì sao tỷ lệ nhập viện và tử vong rất cao đã được ghi nhận ở một số nhóm sắc dân và tại tiểu lục địa Ấn Độ. Tuy vậy, các tác giả nghiên cứu thận trọng cho rằng gen không phải là lý do duy nhất khiến Ấn Độ ghi nhận con số tử vong kinh khủng trong đại dịch, mà còn nhiều yếu tố khác như điều kiện kinh tế xã hội. Nghiên cứu cho rằng những người mang gen nguy cơ cao LZTF-L1 càng phải chủ động tiêm phòng vaccine, được xem là vũ khí hiệu quả nhất chống lại virus corona hiện nay. Phát hiện cũng giúp ích cho việc điều trị trong tương lai. Theo đó, quá trình điều trị COVID-19 phải tập trung nhiều hơn vào cách phổi của bệnh nhân phản ứng với sự lây nhiễm virus, theo nhận định của James Davis, đồng tác giả nghiên cứu và là phó giáo sư di truyền tại Đại học Oxford. Phó giáo sư và đồng nghiệp đã phát hiện ra gen LZTF-L1 nhờ sử dụng trí tuệ nhân tạo và công nghệ phân tử tiên tiến. Đợt bùng phát COVID-19 mới nhất của Trung Quốc lại tiếp tục hoành hành, lan đến cả khu vực vành đai rỉ sét phía đông nước này. Giới chức đã phải ban hành các lệnh phòng chống dịch nghiêm ngặt để kịp thời ngăn chặn đà tiến của virus. Được biết, làn sóng dịch căng thẳng này do biến thể Delta có khả năng lây nhiễm cao gây ra. Hiện COVID-19 đã lây lan khắp 20 tỉnh của Trung Quốc. Trong 3 tuần qua, nước này có 800 người dương tính với COVID-19. Hôm 5 tháng 11, Bộ Y tế Trung Quốc báo cáo ghi nhận 68 trường hợp mắc SARS-CoV-2 mới, thêm 22 trường hợp nhiễm không có triệu chứng. 1/3 ca nhiễm mới được phát hiện ở tỉnh Hắc Long Giang ở Đông Bắc Trung Quốc. Nơi này đã trở thành ổ dịch mới kể từ khi chùm ca nhiễm không rõ nguồn lây được ghi nhận ở thị trấn biên giới phía Bắc Hắc Hà, dù đã phong tỏa nghiêm ngặt. Theo thời báo Hoàn Cầu, ít nhất 20 trường hợp phát hiện ở Hắc Hà có nguồn lây từ trường học. Nhiều học sinh ở Hà Bắc, địa phương giáp với Bắc Kinh và Cam Túc, cũng đã bị nhiễm COVID-19 sau khi đến trường. Sau khi phát hiện 12 trường hợp học sinh dương tính với virus, tỉnh Cam Túc cũng đã đóng cửa hơn 10.000 trường học và nhà trẻ. Tờ thời báo Hoàn Cầu cho biết, việc đóng cửa hơn 60% trường học đã ảnh hưởng đến 2,84 triệu học sinh và 250.000 giáo viên. Hiện Trung Quốc đang đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng cho trẻ vị thành niên, đồng thời thực hiện hàng loạt biện pháp cách ly những người nhiễm bệnh và phần nào thực thi kế hoạch ngăn sông cấm chợ, dừng các chuyến tàu đến từ hơn 23 điểm nóng của dịch bệnh trong đợt bùng phát mới nhất. Chính quyền nhiều thành phố đã khuyến cáo người dân không nên đi du lịch qua các tỉnh và tránh ra khỏi nhà nếu không cần thiết. Châu Âu đang trở thành tâm chấn tái bùng phát COVID-19, trong đó nước Đức đang đối mặt với diễn biến dịch nghiêm trọng khi ghi nhận sự gia tăng rất đáng lo ngại về số ca bệnh do SARS-CoV-2 gây ra. Được biết, hôm 5 tháng 11, Đức phát hiện thêm hơn 37.000 ca nhiễm mới, tăng hơn 3.000 ca so với con số một ngày trước đó. Đây là tỷ lệ tồi tệ nhất được ghi nhận kể từ khi đại dịch bắt đầu. Do đó, Bộ Y tế nước này đã quyết định sẽ tiêm mũi nhắc lại thứ 3 cho những người đã hoàn thành tiêm chủng sau 6 tháng. Cụ thể, Bộ trưởng Y tế Đức Jens Spahn cho biết, bệnh viện đang quá tải và phải thuyên chuyển bệnh nhân giữa các địa phương để chia lửa. Để ngăn chặn sự lây lan đáng sợ của làn sóng bùng phát dịch COVID-19 mới, tất cả người dân trong nước sẽ tiêm nhắc lại mũi thứ 3 cách 6 tháng kể từ khi hoàn thành tiêm liều thứ 2. Theo CNN, khoảng 67% người Đức đã được tiêm vaccine ngừa COVID-19 đầy đủ, trong khi 1/3 dân số hoặc chưa tiêm hoặc mới chỉ tiêm một liều. Một quan chức Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết, cuộc chiến chống lại virus của châu Âu là một phát súng cảnh báo cho phần còn lại của thế giới. Giám đốc điều hành chương trình y tế khẩn cấp của WHO Mike Ryan cho biết, trong tuần trước, châu Âu chiếm hơn một nửa số ca mắc trên toàn cầu, nhưng xu hướng đó có thể thay đổi. Tôi nghĩ rằng đó là một phát súng cảnh báo cho thế giới về những gì đang xảy ra ở châu Âu, mặc dù nguồn vaccine ở châu lục này
khá dồi dào. Tôi nghĩ chúng ta không nên chủ quan trước dịch bệnh tồi tệ này, ông nói. Giám đốc WHO khu vực châu Âu Hans Kluge cũng đã vạch ra một mùa đông thảm khốc ở châu Âu khi nơi này có nguy cơ trở thành tâm chấn bùng phát virus corona một lần nữa, với khoảng 500.000 ca tử vong trong thời gian tới nếu tình hình không được kiểm soát. Tại nhiều khu vực ở Bắc Kinh vào hôm thứ Sáu ngày 5 tháng 11, tầm nhìn giảm xuống còn dưới 200 mét do ô nhiễm không khí nghiêm trọng. Nhiều tuyến cao tốc buộc phải đóng cửa. Trước đó một ngày, Bắc Kinh đã lần đầu tiên ban hành cảnh báo ô nhiễm nặng cho mùa thu và mùa đông sắp tới. Theo đó, đình chỉ một số hoạt động xây dựng ngoài trời, hoạt động nhà máy và trường học. Do ô nhiễm quá dày đặc, nóc những tòa nhà cao nhất thành phố đã không còn nhìn thấy được nữa. Được biết, vành đai công nghệ Bắc Kinh, Thiên Tân, Hà Bắc thường chìm trong màn sương dày đặc vào mùa thu đông, đặc biệt là những ngày lặng gió. Đợt không khí lạnh từ Siberia tràn xuống Trung Quốc vào hôm nay và ngày mai sẽ khiến tình hình càng tồi tệ hơn. Trung Quốc đã đặt mục tiêu giảm nồng độ bụi phân tử PM2.5 độc hại xuống mức trung bình 4% mỗi năm ở các thành phố lớn vào mùa đông, theo Bộ Môi trường tuyên bố vào tháng trước. Tuy nhiên, nồng độ bụi PM2.5 ở khu vực đô thị vào hôm thứ Sáu lên tới 234 microgram mỗi mét khối, mức gây hại cho sức khỏe. Như vậy, cùng với làn sóng tẩy chay liên quan đến cáo buộc vi phạm nhân quyền và sự lây lan đáng lo ngại của COVID-19, Trung Quốc còn gặp thêm vận hạn nữa là tình trạng ô nhiễm trước thềm đăng cai Thế vận hội mùa đông. Sự kiện thể thao toàn cầu này dự kiến diễn ra ở Bắc Kinh và thành phố Trương Gia Khẩu từ ngày 4 đến ngày 20 tháng 2. Tương tự như ở thủ đô Trung Quốc, miền Bắc Ấn Độ cũng chìm trong ô nhiễm nghiêm trọng những ngày gần đây. Theo Reuters, ngày 5 tháng 11, buổi sáng sau dịp lễ hội ánh sáng quan trọng của người Hindu, cư dân các thành phố phía Bắc Ấn Độ đã thức giấc trong một màn sương mù dày đặc và độc hại. New Delhi có chất lượng không khí tệ nhất trong số các thủ đô trên thế giới, nhưng chỉ số vào ngày thứ Sáu vừa qua lại tệ hơn nhiều sau dịp mừng lễ hội của Ấn Độ. Chỉ số chất lượng không khí AQI tăng vọt đến 451 trong thang đo 500, mức cao nhất từng được ghi nhận trong năm nay, cho thấy điều kiện nghiêm trọng ảnh hưởng đến sức khỏe và làm trầm trọng hơn các bệnh mãn tính. Ở New Delhi, thành phố gần 20 triệu dân, chỉ số PM2.5 vào hôm thứ Sáu đạt ngưỡng trung bình 706 microgram, trong khi WHO khuyến nghị chỉ số này trên 50 microgram đã là không an toàn. Ở các thành phố lân cận Canberra và Moradabad, ô nhiễm không khí cũng rất nghiêm trọng, rác thải sau khi đốt pháo hoa nằm vương vãi khắp các con đường trong thành phố. Mỗi năm, chính quyền các thành phố hay tòa án tối cao Ấn Độ thường ban hành lệnh cấm đốt pháo, tuy nhiên quy định ít khi được thực hiện nghiêm. Điều khiến tình hình tồi tệ hơn là lễ Diwali thường rơi vào dịp nông dân ở các bang lân cận thủ đô như Punjab và Haryana đốt rác sau khi thu hoạch và chuẩn bị cho mùa vụ tiếp theo. Chính phủ Ấn Độ cũng thường bị cáo buộc không hành động đủ quyết liệt để ngăn chặn ô nhiễm vì ưu tiên phát triển kinh tế hơn là cải thiện điều kiện sống ở quốc gia đông dân thứ nhì thế giới. Đến với mục khám phá bí ẩn hôm nay, hãy cùng tìm hiểu bên dưới bề mặt bao phủ đầy cát và đá ở sa mạc Atacama của Chile. Nơi đây, một kho báu hóa thạch được xem là vô giá đối với ngành khảo cổ học đã được tìm thấy. Địa điểm được nhắc tới là Bahia Iglesia, nằm giữa sa mạc Chile, cách thành phố Santiago khoảng 680 km về phía bắc. Thật khó tin là hầu hết khu vực khô cằn này từng có giai đoạn chìm dưới Thái Bình Dương. Nhưng giờ đây, sa mạc của Chile có điều kiện khô hạn bậc nhất thế giới, rất khó tiếp cận và ít người muốn tìm hiểu, ngoại trừ các nhà khoa học muốn khám phá một kho báu cùng những dấu vết sự sống cổ xưa. Vùng sa mạc được mệnh danh là nghĩa địa hóa thạch, nó lưu giữ bằng chứng của các loài vật cổ đại từng thống trị mặt đất cách đây hàng triệu năm. Thậm chí tại đây, khoa học đã phát hiện bộ hàm khổng lồ của loài cá mập quái vật Megalodon, một trong những loài ăn thịt lớn nhất mọi thời đại từng sinh sống trên hành tinh của chúng ta. Nhà khảo cổ học Pablo Quilotran cho biết, đó là những con cá mập dài tới 16 mét và săn cá voi làm thức ăn. Mỗi cú đớp của chúng sẽ tiêu thụ hàng trăm kg thịt cá voi. Do làn sóng nghiên cứu điều tra theo chân nhà sinh vật học nổi tiếng Charles Darwin thế kỷ 19, sa mạc Atacama trong thời gian dài đã đánh mất sức hút với các nhà khảo cổ học. Chỉ đến cuối thế kỷ 20, công tác bảo tồn kho báu khảo cổ ở Chile mới được tiến hành, sau khi một số công ty tiến hành khai thác hóa thạch để chiết xuất phốt pho, khiến dư luận tức giận. Trong khi đó, bên dưới khu vực sa mạc khô hạn, từng chìm dưới đại dương này vẫn còn rất nhiều bí ẩn khảo cổ chờ được khám phá. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng phát sóng 14 giờ 30 hàng ngày trên kênh FBNC. Mời quý vị đón xem.